Hello anh em, hello YouTube. Mới đi Việt Nam qua nè. Tới hôm nay là qua Mỹ lại rồi. Đây mình lại đi câu cá tiếp. Mấy tuần rồi chưa đi câu. Chơi đảo á, hôm nay ghiền quá phải đi thôi. Hôm nay mình làm một cái video mình nói tiếng Việt thôi nha, tặng mọi người ở Việt Nam nha. Vì ông kêu coi video làm cái nói tiếng Việt. Ok. Hôm nay làm cái nói tiếng Việt. Câu cho hôm nay câu là có cá là quá đã luôn à. Đây nước đẹp á, thế nào cũng dính. Hôm nay mình câu được 1-2 tiếng thôi, tranh thủ lựa chỗ nào ngon câu. Mọi người xem ủng hộ cùng mình nha. Dính rồi mọi người. Nhưng mình nó chạy tít kia rồi. Kéo lên không? Nó chạy vô cây rồi sao ấy? Vì sao? Nó này quên. Tiễn dính đi tắt camera. Điên. Cái này bự này. Đó, đang chạy lên rồi đó. Nó xuống từ nó chạy tiếp nữa, nó chạy tiếp kia rồi đi xuống lấy nó thôi các bạn. Từ nó còn bơi lên lại à, chắc sắc quá, xuống lấy nó. Cá này bự. Nó đang bơi lại đó. Cá big fish mọi người. Bỏ xuống một phát dính liền luôn. Để cho nó bơi qua bên kia đã. Nó bơi vô cục đá là heo ăn luôn. Đó. Cá đã. Nó chạy ghê. Big fish. Nó chạy tiếp bên kia kìa. Come on, let's go. Lấy đầu đó. Cái cá này khỏe ghê. Come on, let's go. Let's go win. Rồi, đứng đây thôi. Bự. Đợi cho nó bơi lên. Can't let it go over the rapid and it's gone.
Nghe. Strong fish. Nó tạm nữa rồi. Nó coi cần kìa, sắp gãy luôn á. Từ rồi, slow. Đây này. Tại sao có cháu bơi? Cái kìa. Có cục đá ở đây này, nó chạy qua đó là đất liền, nó chạy lên. Nó xảy rồi. Đất rồi. Đất cước rồi. Xảy rồi mọi người. Cá bự xảy vô he đó. Tiếc ghê. Con cá đó xảy mất tiêu rồi. Đất cước, đất lưỡi, đất cước chứ. Xài cái dây có 10 pound. 10 pound là mấy ta? 4,5 kg. Ai vô con cá bự quá. Phật nó không kịp. Ủa quá. Làm lại nha, mới cột lại lưỡi nè. Chơi lại nó coi. Vậy nó xui tè. Để mới dục xuống cái đầu tiên là nó dính rồi. Là mình bỡ ngỡ. Giật không kịp. Nãy quên chỉnh này nè, làm nó chạy tít kia và nó mấy tuần không câu quên mất tiêu. Son, cái son miếng cá quá lúc luôn. Phía son con này đã bự. Cái này bự này. Fish on. Man. Quá bự. Từ rồi. Từ con lấy đó. Con này đẹp. Native rồi. Con này wild rồi. Thả nó lại rồi. Rồi mẹ đẹp. Con cá kìa.
Cá quá đã. Cá này nhậu chắc 10 người ăn cũng hết luôn á. Thôi qua thả đây. Có con cá này có đuôi này, thấy không? Cá này có đuôi là phải thả. Có cá đuôi đây này, nó cá quá đẹp. Quá đẹp. Đường con rồi đó. Có chảy đường con, 9 con. Có thiên nhiên phải thả. Quá đã.